Vâng, xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh mình. Chúng ta đã có dép Lào bơi, dép Lào bay và không có lý do gì mà chúng ta không làm cho đổ bộ là dép Lào đi trên mặt đất. Vâng. Và đồ chơi mình sẽ sử dụng cho nó là một cái tay TXRX. Cái bộ này là của máy bay cánh bằng mini. Anh em cần phải có thêm một cái viên pin này. Ở đây mình dùng thêm một cục sạc nữa, sạc pin 1S. Động cơ. Ở đây thì mình sẽ sử dụng mấy cái động cơ giảm tốc, động cơ bánh lái này nè, để làm động cơ của chiếc dép Lào chúng ta. Anh em cần thêm bánh xe nữa. Rồi giờ mình sẽ bắt đầu làm nha. Đầu tiên thì mình sẽ đặt hai cái động cơ này ở phía dưới này.